Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh mì Việt Nam rất là nổi tiếng rồi, nhờ phần vỏ bánh mì mỏng giòn nè, bên trong là những cái loại nhân rất là đặc sắc, thịt chả. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm cách làm thịt viên nướng để mình nhận vào trong bánh mì, đồng thời cách làm nước sốt rất là đặc biệt, thơm lắm luôn. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì thịt viên nướng này với Diễm nha. Bánh mì đó, ngoài cái phần nhân thịt là chính thì mình cũng cần có thêm những cái nguyên liệu ăn kèm giúp cho ổ bánh mì nó hấp dẫn hơn. Có ớt nè, dưa leo, rồi hành á, thì mình không có nên ăn hành sống mà mình nên chẻ ra rồi mình ngâm nước, và phải có ngò nữa mới ngon nha. Hành á, thì Diễm sử dụng hành mua bên đây nó to, mình sử dụng hành lá Việt Nam thì càng ngon ha. Mình cắt ra thành từng khúc nè, sau đó mình sẽ cắt thành sợi. Rồi mình chuẩn bị sẵn một cái tô nước lạnh đó, nếu mà không có nước lạnh sẵn thì mình nên có nước đá mình bỏ vào và mình ngâm hành. Ngâm như vậy thì hành nó vừa không có bị hăng mà nó giòn rất là ngon. Về đồ chua thì Việt Nam mình thường làm cà rốt với lại củ cải trắng. Diễm mua ở trong siêu thị Na Uy có cái củ su hào này thì Diễm thấy mình làm đồ chua cũng rất là ngon. Cà rốt sau khi mà gọt vỏ rồi á, rửa sạch, mình sẽ cắt ra thành từng sợi. Thì mình có cái dụng cụ gì, Diễm có cái đồ sắn này thì Diễm thấy mình làm á, nhìn nó đẹp hơn. Với công thức đồ chua hôm nay á, thì mình cần 200g cà rốt và su hào, tùy mình thích ăn cái loại nào nhiều thì mình cứ điều chỉnh nha. Đó, mình cắt nó ra thành từng miếng như vậy. Và hôm nay á, Diễm làm đồ chua rất là nhanh, gọn và Diễm thấy ăn cũng ngon. Mình sẽ cho vào 1/4 muỗng cà phê muối nha. Tiếp theo là 2 muỗng canh đường. Giấm thì mình cũng cho 2 muỗng canh, và Diễm sử dụng giấm ở đây cái độ axit của nó là 7%. Rồi mình cho thêm 2 muỗng canh nước đã đun sôi để nguội ha. Rồi mình trộn lên cho thật là đều. Mình để 1 tiếng là cái giấm nó sẽ thấm vào trong cà rốt và su hào. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên nha. Cái này cách làm rất là đơn giản nhưng mà cái đồ chua nó vừa giòn ngon lắm. Bây giờ mình đi làm phần thịt viên. Thì Diễm dùng thịt xay sẵn cho nó tiện. Mình cần là 200g thịt bò xay và 200g thịt heo xay. Thịt bò xay này Diễm mua cái hàm lượng mỡ của nó là 14% và thịt heo xay là 9%. Mình nên chọn cái loại có mỡ tí xíu thì mình nướng cái thịt nó mướt, nó ngon, nó không có bị khô. Mình nêm vào đây 3g muối. Cái cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 10g đường, 4g bột nêm gà, mình dùng bột nêm thường cũng được luôn. 1g tiêu hay là 1/3 muỗng cà phê. 12g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và mình sẽ cho thêm là 15g mật ong. Mật ong mới giúp cho cái thịt nó giữ được cái độ ẩm, đồng thời khi mà mình nướng cái màu nó cũng đẹp, nó có cái vị ngọt rất là thanh. Diễm lấy một cái cối đó, Diễm sẽ cho vào đây 5g tỏi là khoảng 2 tép như vậy. 20g hành tím mình cắt ra thành từng khoanh. Rồi bây giờ mình sẽ giã cho hành và tỏi này nó nhuyễn ha. Mình thấy giã nhuyễn và nó ra cái nước như vậy là được. Rồi mình lấy 1 muỗng canh nước lạnh đó, mình cho vào. Và bây giờ mình sẽ trộn, rồi mình vắt cái nước hành tỏi này ra, mình cho vào trong thịt mình ướp, nó rất là thơm. Mình không ướp cái xác hành tỏi ha, thì nướng nó dễ cháy, đồng thời ăn nó cũng bị lạm xạm. Đó, Diễm dắt ra thì Diễm đông lại nó cũng khoảng 1 muỗng canh đó, mình cho hết vào luôn. Để cho thịt nó không có bị khô á, thì mình sẽ cho thêm 20g vụn bánh mì hay còn gọi là bột chiên xù. Đây là cái gói mà Diễm dùng nè. Thì nếu mà không có thì mình cứ lấy cái ruột bánh mì trắng đó, mình cho vào thôi, giúp cho thịt nó giữ độ ẩm rất là ngon. Cho bột chiên xù vào thì mình sẽ đeo bao tay nha, và mình trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó hòa đều với nhau. Nên dùng bao tay thì mình bóp nó đều. Nếu mà mình làm số lượng nhiều mình có thể cho vào trong máy mình quết sơ cũng được. Đó, mình trộn thiệt là đều hết, mình thấy thịt bắt đầu nó dẻo ra như vậy nè. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại và mình cất vào trong tủ lạnh 30 phút là mình có thể lấy ra mình nướng. Còn nếu mà mình để lâu hơn cũng được, qua đêm cũng được luôn nha. Trong thời gian này thì mình đi làm cái nước sốt. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị ở đây là 10g tỏi đã gọt vỏ nha.
Tiếp theo là 30g hành tím cũng đã lột vỏ rồi. 5g gừng Diễm cũng đã gọt vỏ. Và 5g me. Me này thì chỉ là phần thịt me, nó không có hạt ha. Mình cho lượng me rất là ít nhưng mà giúp cho cái nước sốt đó nó có cái vị chua nhẹ và nó làm cho nó ngọt thanh hơn, ngon vừa thơm nữa. Me thì Diễm dùng cái hiệu này, mình mua ở trong tiệm Việt thôi. Hành thì bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành từng cái lát, nó có độ dày khoảng chừng 3 tới 4 mm. Tỏi thì mình sẽ đập cho nó dập. Gừng mình cũng đập cho dập luôn nha. Những cái gia vị tiếp theo mình cần ở đây là 45g nước tương, Diễm sử dụng hiệu Maggi. 5g nước mắm, rất là ít nhưng mà mình nên có, như vậy thì cái nước sốt nó mới thơm. 10g tương ớt thì Diễm sử dụng hiệu tương ớt Sriracha. Tương ớt không cần nhiều nhưng mà mình nên có thì cái nước sốt nó mới ngon. Đường thì mình cần 50g và Diễm sử dụng đường nâu. Nếu không có đường nâu thì mình sử dụng đường cát bình thường, nhưng mà đường nâu giúp cho cái sốt cái màu nó đẹp. Bơ thì mình cần 40g và Diễm sử dụng bơ mặn, tức là bơ có muối. Còn nếu mà mình sử dụng bơ lạc thì mình thêm tí xíu muối vào. Một cái nguyên liệu rất là quan trọng và làm cho cái nước sốt nó thơm đặc biệt đó chính là cà phê. Mình cần ở đây là 2g và cái này là cà phê hòa tan nha. Diễm dùng cái hiệu này là của Starbucks. Nếu mà mình không có cái cà phê hòa tan này thì mình cứ pha cà phê đen mình uống bình thường đó, không có đường và sữa, 100ml là được. Thì để pha cái cà phê hòa tan này đó, Diễm sẽ cho nó vào 100ml nước ha. Mình khuấy ra cho đều, cái này là nước nhiệt độ phòng bình thường tại tí xíu mình sẽ nấu lên nữa nên không cần nước sôi. Bắt một cái nồi lên bếp nha, và bây giờ mình sẽ cho bơ vào trong nồi nè. Tiếp theo mình sẽ cho hành tím. Tỏi đã đập dập. Gừng cũng đã đập dập luôn. Và mình để lửa trung bình. Bây giờ mình sẽ phi cho những cái nguyên liệu này nó thiệt là thơm và bơ giống như nó tan hoàn toàn và nó hơi cháy tí xíu. Như vậy thì cái nước sốt nó mới ngon nha. Mình lưu ý là mình phải phi cho nó thiệt là vàng và nó thơm. Đó, mình thấy ở dưới cái đáy nồi bắt đầu nó chuyển sang màu nâu như vậy là được nè. Thì lúc này mình mới lấy cái cà phê hồi nãy mình đã khuấy đó, mình cho vào. Tiếp theo mình sẽ cho nước tương nè. Rồi nước mắm. Và đường. Rồi Diễm lấy 5g me đó, Diễm cho vào luôn. 10g tương ớt. Và mình sẽ nêm thêm 1 muỗng cà phê là 4g bột nêm gà nha. Hoặc là mình không có bột nêm gà thì mình nêm bột nêm thường. Rồi bây giờ mình nấu cho hỗn hợp này nó sôi lên. Và mình giữ cái lửa làm sao cho nó sẽ sôi nhẹ ha, trong vòng 5 phút cho cái nước sốt nó được thấm. Và cái hơi nước nó cũng bốc đi tí xíu đó thì cái nước sốt nó sẽ đậm đà hơn. Đó, Diễm để cho nó sôi nhẹ như vậy. Đây là nước sốt mà mình đã nấu được 5 phút nè. Mình thấy nó hơi sệt tí xíu. Cái nước sốt này nó loãng chứ nó không phải đặc nha. Mình đổ cái nước sốt này ra cái rây để mình bỏ đi cái phần xác của hành, tỏi, gừng đó và me nữa. Mình dùng muỗng đó, mình vắt cái nước này nha, tại vì trong đây ra cái nước ngọt rất là ngon. Nước sốt này khi mình nếm mình sẽ thấy nó có cái vị ngọt nhiều hơn mặn và chua nhẹ của me. Đồng thời cái mùi của cà phê làm cho mình có cảm giác giống như là cái mùi của nướng than, rất là hấp dẫn. Về thịt viên thì khi nào ăn thì mình lấy ra khỏi tủ lạnh, mình vo viên rồi mình mang mình đi nướng liền ha. Diễm sẽ đeo bao tay vào và Diễm thấm nước vào trong bao tay, giúp cho mình vo cái thịt viên nó không có bị dính. Và hôm nay Diễm chia sẻ cái cách nướng bằng nồi chiên không dầu. Vì vậy mình nên cân mỗi cái viên thịt là 25g để mình canh cái thời gian mình nướng cho chính xác. Đó, mình cứ miết cái viên thịt nè, sau đó mình sẽ xe cho nó tròn lại. Rồi nếu mà mình nướng bằng lửa than thì mình chỉ cần ấn cho nó dẹp ra như vậy là được nè. Như vậy thì nướng lửa than rất là ngon. Trong khi bây giờ mình nướng bằng nồi chiên không dầu thì mình sẽ ấn cho nó dẹp hơn nữa. Tại vì nếu mà nồi chiên không dầu mình để nó dày quá thì lúc mà mình nướng xong viên thịt nó giống như nó tròn luôn, nó không có thơm. Đó, mình ấn cho nó dẹp như vậy nè. Diễm lưu ý cái này quan trọng tại Diễm cũng có làm thử đó và Diễm thấy
Đó, dẹp như vậy thì nướng lên nó vừa thơm mà không có bị khô đâu, mình đừng có lo nha. Nồi chiên không dầu thì trước khi nướng mình sẽ làm nóng nó trước. Mình bật nhiệt độ là 200 độ C nha, và mình làm nóng trong khoảng thời gian là 5 phút. Như vậy thì mình nướng cho cái thịt nó chín nhanh và nó vàng, nó thơm, nó không có bị khô. Sau 5 phút thì mình sẽ cho thịt vào mình nướng liền ha. Với công thức này thì mình làm được khoảng 18 cho tới 20 viên thịt và mình nướng từ 2 tới 3 lần. Nhiệt độ là 200 độ C và lần đầu tiên mình sẽ nướng trong vòng 3 phút. Sau 3 phút thì mình sẽ mở ra và mình trở mặt thịt. Trở đều hết ha. Lúc này thì thịt nó cũng đã chín rồi, nhưng mà mình cần nướng thêm tí xíu nữa cho thịt nó vàng và nó thơm. Lần thứ hai này thì mình cũng nướng ở cái nhiệt độ là 200 độ C, nhưng mà khoảng thời gian là từ 1 phút rưỡi cho tới 2 phút thôi. Mình nướng lâu quá thì cái thịt nó sẽ bị khô nha. Nếu mà mình ăn liền thì mình nướng 2 phút, còn nếu mà mình muốn để cho nó lâu hơn tí xíu thì Diễm thấy mình chỉ cần nướng 1 phút là được. Đó, mình thấy cái màu rất là đẹp và thịt không hề bị khô, nó có một cái độ ẩm nè. Cái này ăn liền rất là ngon luôn. Thịt viên này nếu mà về cơ bản thì sử dụng hoàn toàn thịt bò, nhưng mà Diễm thấy mình nên có thêm thịt heo khi mà mình nướng nó không có bị khô. Và với cách ướp này cái gia vị nó đậm đà nè. Dù nướng bằng cái nồi chiên không dầu nhưng mà rất là thơm luôn. Cái này thì nướng bằng lửa than còn tuyệt vời hơn nữa. Bây giờ mình đi nhận vào bánh mì nha. Bánh mì thì Diễm để cái công thức ở phần miêu tả video nếu mà mình muốn tự làm. Mình cắt đôi bánh mì nè, rồi mình sẽ cho thịt vào ngay giữa. Một ổ bánh mì thường mình cho từ 3 cho tới 4 cái viên thịt như vậy. Nước sốt trước khi múc vào thì mình khuấy lên ha. Và mình múc khoảng từ 1 cho tới 2 muỗng canh nước sốt. Đầu tiên mình cho khoảng 1 muỗng canh nước sốt vào trước đi. Rồi mình mới cho đồ chua nè. Đồ chua thì không cần cho nhiều cho vài miếng thôi. Rồi mình sẽ cho dưa leo. Dưa leo hay là dưa chuột đó, mình cắt ra thành như vậy. Rồi mình cho hành mình đã ngâm nước nè, hành lá đó. Tiếp theo mình sẽ cho ngò. Và Diễm thấy mình nên có ớt nha. Cái ớt này Diễm ăn thì Diễm thấy nó không phải thiệt là cay, nhưng mà nó có ớt giúp cho cái bánh mì nó có cái mùi thơm hấp dẫn hơn nhiều. Và cuối cùng mình sẽ chan thêm một tí xíu nước sốt lên nữa. Cái nước sốt này nó giúp cho cái bánh mì có cái vị rất là đặc biệt, kiểu như ăn là ghiền đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm món bánh mì kẹp thịt nướng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.